Xin nhiệt liệt chào mừng tất cả các bạn khán giả đã quay trở lại với talk show UF and More. Các bạn ơi, có lẽ là trong cái quãng thời gian giãn cách xã hội vừa rồi thì không chỉ một mình Thiện Minh mà có rất nhiều các bạn trẻ dành mỗi ngày 6, 8, 10 tiếng đồng hồ ở trên môi trường mạng của chúng ta. Chúng ta vừa mua sắm online, vừa theo dõi tin tức, vừa tham gia rất nhiều các hoạt động ở trên các phương tiện truyền thông xã hội. Và chắc chắn rằng là khi mà chúng ta tham gia dành nhiều thời gian cho máy tính và điện thoại như thế thì cái rủi ro về môi trường mạng là một thứ mà chắc chắn chúng ta cần phải quan tâm. Thì rất tiếc rằng đây không phải là một cái môi trường mà nó an toàn như là chúng ta suy nghĩ, đúng không ạ? Các bạn Gen Z thì rất là thích hít hà các cái drama liên quan đến các cái vấn đề về lừa đảo ở trên mạng, và làm sao để chúng ta có thể phòng tránh, nâng cao những cảnh giác về các cái vấn đề về nạn lừa đảo cũng như rất nhiều các vấn đề khác liên quan đến an ninh an toàn mạng. Vậy thì ngày hôm nay chương trình You and More sẽ mang lại một cái chủ đề mình nghĩ rằng được rất nhiều các bạn khán giả của chúng ta quan tâm: an toàn trên không gian mạng. Chắc chắn rằng là chúng ta sẽ có một vị chuyên gia, một vị khách mời. Anh ấy sẽ mang đến đây vô vàn những kiến thức thú vị và những cái câu chuyện hay để chia sẻ với tất cả các bạn Gen Z của chúng ta ngày hôm nay. Thiện Minh xin được trân trọng giới thiệu anh Ngô Minh Hiếu. Chắc là đây là một nhân vật mà các bạn cũng không lạ gì, cái nickname của anh ấy tên là Hiếu PC, đúng không ạ? Thay mặt cho ekip thực hiện chương trình thì Thiện Minh xin được gửi lời cảm ơn anh Hiếu đã dành thời gian để tham dự talk show ngày hôm nay. Không biết là hôm nay đến với You and More thì anh Hiếu có cảm nghĩ ban đầu gì nhỉ? Thực ra thì mình rất là vui tại vì có thể chia sẻ được với tất cả mọi người về những cái vấn đề liên quan tới những cái nạn lừa đảo và những cái thủ thuật của bọn tin tặc. Thì đồng thời cũng là mong muốn là thông qua cái chương trình này sẽ nâng cao cái tầm nhận thức an toàn thông tin cho tất cả mọi người. Và mình xin cảm ơn trường Đại học Kinh tế Tài chính đã tạo ra một cái chương trình rất là ý nghĩa. Chắc chắn rồi, ngày hôm nay thì anh Hiếu của chúng ta sẽ chia sẻ rất nhiều thông tin hay. Các bạn hãy cố gắng đón xem chương trình đến tận phút cuối nha các bạn nha. Thật ra thì thế này, khi mà đọc về profile của anh Hiếu thì em có biết rằng anh Hiếu có đang làm một cái công việc tại Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia NCSC thuộc Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin Truyền thông. Tức là thời gian gần đây anh Hiếu có rất nhiều những cái những cái đóng góp dành cho môi trường mạng, những người sử dụng internet ở Việt Nam chúng ta, làm sao để nâng cao được cái ý thức cũng như là biết nhiều hơn về những cái hình thức lừa đảo trên mạng. Nhưng mà thực sự là công việc của anh là một công việc em nghĩ là rất là đặc biệt. Em chưa có nghe thấy ai làm cái nghề này bao giờ, thì anh có thể miêu tả một chút về công việc của mình với các bạn sinh viên được không ạ? Thì công việc của mình chủ yếu là đi kiếm những cái nạn lừa đảo ở trên mạng. Đặc biệt là hiện tại thì ở trên mạng xã hội Facebook á, nó rất là nhiều những cái kiểu lừa đảo và giả danh. Rồi thông qua đó thì nó cũng gây ảnh hưởng tới uy tín và bôi nhọ rất là nhiều vào những cái đối tượng. Thành ra là mình thì đi kiếm những cái đối tượng lừa đảo như vậy để mà có thể đưa ra những cái biện pháp ngăn chặn kịp thời. Đồng thời là cũng đưa ra những cái cảnh báo cho cộng đồng họ có thêm cái nhận thức để họ có thể tự bảo vệ chính họ. Tức là vô hình chung là anh Hiếu nhà mình là cảnh sát mạng ấy, thanh tra, vị thanh tra ở trên internet, chuyên gia đi tìm các vụ lừa đảo, những đối tượng xấu, tin tặc ở trên internet. Thế thì em hỏi là cái công việc của mình là cũng là làm văn phòng công sở từ 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều các ngày trong tuần, đúng không anh? Cũng tùy thôi, cũng nhưng mà đa phần là buổi tối vào ban đêm thì những cái nạn lừa đảo hay là những cái tin tặc họ hoạt động vào ban đêm là chủ yếu. Họ tạo ra những cái trang web lừa đảo và những cái nó gọi là những trang phishing đó, thì nó tạo ra những cái trang web y hệt như là ngân hàng hay là y hệt như Facebook để mà lừa gạt lấy thông tin tài khoản ngân hàng hay là tài khoản Facebook. Thì đa phần là mình phải tìm hiểu những cái hoạt động của bọn chúng, sau đó để mà dẫn dụ rồi sau mình có thể bắt họ. Các bạn sinh viên ơi, có lẽ là ngay từ đầu chương trình anh Hiếu đã đưa một cái thông tin rất là hay, các bạn cần lưu ý nha, là các tin tặc và các đối tượng lừa đảo chủ yếu hoạt động là vào ban đêm. Vì thế nếu mà không muốn bị lừa thì mình đừng có thức khuya các bạn nhé. Mình cứ hoạt động vào ban ngày là sẽ ít bị lừa hơn các bạn. Vâng, rất là cảm ơn cái chia sẻ ban đầu của anh Hiếu. Thì có lẽ là mình nghĩ là chúng ta sẽ vào ngay một cái vấn đề rất đơn giản. Đầu tiên là Facebook. Cái này thì gần như là tất cả các bạn sinh viên đều có tài khoản Facebook của mình, và không chỉ là trao đổi thông tin cá nhân, liên hệ với người thân,
mà còn bài tập nhóm và giữ các cái kênh liên hệ với nhà trường, với câu lạc bộ vân các thứ. Thế thì em cũng được biết là thật ra thì có một đồng nghiệp của em, một thầy giáo tại trường UF này, thật ra thì ekip thực hiện chương trình cũng biết đấy là ai. Tức là cũng là một thầy giáo cũng điển trai, nói chung là cũng hơi hot một chút xíu, cũng chưa phải là người nổi tiếng gì ghê gớm lắm. Nhưng mà một ngày là anh ấy nhận được một cái tin là người thân nói mình là cái tài khoản Facebook của anh ấy có một cái người ta mở ra một cái tài khoản tương tự y hệt như thế, làm giả mạo từ đầu đến chân, coi như là tất tần tật, từ cái ảnh avatar mình đăng cái bài post nào người ta đăng tương tự y xì đúc như thế. Cái câu chuyện em muốn hỏi anh Hiếu là thế cũng chưa thấy là hot đến thế, chưa phải là người nổi tiếng đến thế, cũng được một số bạn sinh viên theo dõi thôi. Nhưng mà tại sao mà người ta lại làm giả mạo một cái tài khoản của một cái người thầy giáo rất bình thường như thế, làm gì nhỉ? Và khi mà ví dụ chẳng hạn là mình bị giả mạo Facebook như thế, mình bị mất tài khoản Facebook như thế, thì mình sẽ có cái hậu quả gì tiềm tàng này? Nó có rất là nhiều những cái hậu quả. Thứ nhất là nó sẽ bôi nhọ danh dự của người đó này. Thứ hai là nó sẽ dùng những cái tài khoản Facebook giả mạo như vậy để mà đi lừa tiền. Đặc biệt là nó sẽ nhắm tới những cái đối tượng là trong cái danh sách bạn bè của cái người đó. Lừa thế nào anh nhỉ? Là nó sẽ chủ động nhắn tin. Nó thường nó kịch bản như thế này. Nó sẽ nhắn tin, nó hỏi là nó sẽ nói là cái tài khoản thật mới bị khó rồi. Cho nên là tài khoản này là tài khoản mới. Đó, cho nên là mình cần tiền quá thôi, nhắn cho mà không có điện thoại thì hết tiền, thì phải cho xin 100-200 ngàn thẻ điện thoại. Thì những cái kịch bản nó rất là phổ biến. Thứ hai nữa là nó vay tiền, nó có thể là vay tiền. Thứ ba nữa là nó sẽ gửi hàng loạt những cái hình ảnh, trong đó nó sẽ có một cái hình ảnh nhạy cảm, những cái hình ảnh 18+ mà khi mà cái người này họ nhận được rồi họ chuyển sang một người khác thì họ sẽ bị khóa cái tài khoản đó. Cái thứ tư là những cái kẻ lừa đảo họ có thể sử dụng những cái hình ảnh của cái người thật ví dụ họ giả ai thì họ lấy những hình ảnh đó, họ lấy những video, sau đó thì họ sẽ sử dụng AI hoặc là machine learning để mà họ làm ra những cái video đó, họ có chừng 2-3 giây thôi, sau đó họ gọi trực tiếp cho cái người nạn nhân. Thì cái người kia họ tưởng là đang nói chuyện với lại một người thật, sau đó cái người mà đó nó báo là điện thoại sóng yếu quá. Nhưng mà cái người kia cũng kịp nhìn thấy được cái mặt là tưởng là thật. Sau đó thì họ tin quá thì họ chuyển tiền, hoặc là nó có thể vận dụng nạn nhân làm những cái chuyện khác đó. Thì có những cái trường hợp được báo cáo về cái trang chống lừa đảo.vn của anh thì là nó có những người bị lừa tới vài chục cho tới vài trăm triệu, chỉ đơn giản là vậy thôi. Em nghĩ là thực sự nếu mà sử dụng cái đường link thì em biết rồi, nhưng mà ngày hôm nay nghe nhiều nói về cái công nghệ AI và như thế mà có thể tạo ra được một cái hình gần tương tự như mình mà làm cho người ta tin như thế, thì có khi là nếu mà gặp em là em cũng sẽ dính việc tiền thật. Bởi vì đúng là có cái thủ thuật tinh vi như vậy thì cũng khá là khó khăn. Em có một cậu bạn là cậu đợt trước anh có nhớ không nhỉ, có rất nhiều tài khoản Facebook bị bay màu liên tục, bởi vì Facebook báo là chia sẻ một cái đoạn gì đấy liên quan đến 18+ gì đấy, mà chính thằng bạn của em còn không biết cái việc đấy, còn không hiểu được cái việc đấy cơ. Thế thì theo anh thì làm thế nào để mình phòng chống được cái việc tất cả các cái đường link mã độc rồi vân vân như thế, thì làm thế nào anh Hiếu có cái biện pháp là phòng chống hiệu quả không anh? Cái thực ra là cái đợt đó xảy ra là do nhiều người họ chia sẻ những cái đường link 18+ đặc biệt là những cái gì đó rất là nhạy cảm mà Facebook nó trái với lại cái tiêu chuẩn cộng đồng của Facebook, thành ra là họ sẽ quét hết toàn bộ. Ai cứ nhận được đường link đó mà nhấn vào là xong. Cho nên là khi mà nhận được những cái đường link mà mình không biết là từ đâu, hoặc là mình thấy có những cái nội dung nhạy cảm tốt nhất là không nên nhấn vào, hoặc là thậm chí là không nên nhìn thấy luôn, coi như là mình từ chối đó. Tốt nhất là đừng có bấm vào. Đừng bấm vào, bấm vào là bay màu. Giả sử là bây giờ mình bấm vào, mình bay màu, mình mất thông tin đấy đi, thì em thấy trên Facebook nó có rất nhiều các cái dịch vụ về lấy lại tài khoản, khôi phục lại tài khoản Facebook đã mất. Thì theo anh nó có đáng tin không, và cái mức giá mà người ta đưa ra như vậy thì có hợp lý không anh? Theo anh tìm hiểu thì 10 dịch vụ Facebook ở trên mạng xã hội thì hết 8-9 dịch vụ là lừa đảo rồi. Đa phần là những cái người này là họ tranh thủ lắm, họ rất là tranh thủ. Khi thấy những cái sự việc mà trên Facebook xảy ra đi có hàng loạt
tài khoản Facebook bị khóa là tụi nó sẽ nhắn tin, chủ động nhắn tin. Đó, nó nói là nó sẽ mở lại tài khoản cho, giá chợ chừng 500 hay 1 triệu thôi. Thì những cái người họ có rất là nhiều những ký ức, những cái hình ảnh ở trên Facebook này nọ, họ rất là muốn lấy lại cái Facebook của họ. Thành ra là khi họ chuyển tiền xong, họ chuyển luôn cái hình ảnh chứng minh nhân dân hay là căn cước công dân, họ mất luôn, cái nó khóa đít luôn là xong. Nhưng mà cũng có rất là ít cái con số mà những cái dịch vụ Facebook mà uy tín, rất là hiếm. Nhưng mà dù sao á, thì cũng nên liên hệ, nếu mà có khả năng á, thì mọi người nên tự liên hệ với lại Facebook. Đó, làm theo cái hướng dẫn của Facebook. Thường thì ví dụ như những cái sự việc mà ví dụ như vừa rồi xảy ra đi ha, có những cái tài khoản mà 1-2 tháng sau Facebook nó tự nhẹ ra là nó unlock lại cho họ. Tức là mình có thể là tức là phải follow những cái nguồn thực sự là tin cậy và có cái hướng dẫn theo các step của Facebook thì đúng rồi. Em cũng chỉ nói chuyện với anh Hiếu khoảng độ 5-7 phút thôi, rất ngắn, nhưng mà thực sự là thấy anh Hiếu là một người có cái hiểu biết rất là nhiều và cập nhật rất nhiều những cái thông tin về vấn đề là an ninh, an toàn mạng, thì phải nói là thực sự là cũng rất là ấn tượng. Thì anh Hiếu ơi, khi mà em thấy là trên cộng đồng mạng mà cứ có cái vụ gì drama hoặc là hít hà lừa đảo gì rồi vân vân, kiểu là y như rằng là Hiếu PC đây là cái tên mình nó cũng được nổi tiếng một cách gọi là đi kèm với các vụ lừa đảo, thì không biết là anh cảm thấy như nào về cái sự nổi tiếng một cách bất đắc dĩ này của anh? Đôi khi là mình làm vì cộng đồng thì mình cũng phải chấp nhận thôi. Tại vì mình làm cộng đồng thì mình nâng cao cái tầm nhận thức cho mọi người mà. Nhưng mà cũng có những cái sự việc nó cũng hơi ngớ ngẩn, chút là cái chuyện gì cũng lôi mình ra chửi hết. Thì thành ra là không cần biết là cái sự thật đằng sau nó như thế nào, hay là có cái cơ sở nào đó hay không. Họ cứ chửi trước rồi, tính xong. Gọi là cơn thịnh nộ là xả. Đúng rồi, nhưng mà không sao, coi như cũng vui đi. mình nghe riết cũng vui rồi. Mình cũng là một cái phần ở trong cái nghề nghiệp. Đúng rồi, chấp nhận thôi, không có gì. Miễn là mình mang lại được cái giá trị cho thì như những cái bọn lừa đảo mà mình phá nó hay là mình khóa nó đi, rồi hay là người ta ghét mình rồi chứ không, nó nhắn tin hay là nó email nó chửi hồi đấy chứ. Nó chửi tối ngày thôi rồi, nó chửi rất là thầm tệ mà mình cũng mà mình càng chửi thì mình càng khó nó vậy thôi. Không có gì hết. Thật ra thì trong cái giai đoạn giãn cách xã hội vừa rồi thì Tuất và anh Hiếu của là em không chỉ mua các cái đồ bình thường nữa mà nhu yếu phẩm bây giờ cũng mua trên Facebook hết và shop online hết. Từ nói chung là thịt cá trứng sữa là mua ở trên các shop online hết, thậm chí còn rẻ hơn, còn tiện hơn so với việc mình đi siêu thị và đi cửa hàng tiện lợi. Thế thì cũng có một cái câu chuyện là ở cũng không phải chỉ đơn thuần là sinh viên đâu, mà thậm chí cả nhân viên, giảng viên ở trường US này cũng gặp cái câu chuyện là mua hàng ở trên một cái shop Facebook. Ui, tư vấn hay, tư vấn nhiệt tình lắm rồi. Dạ chị, dạ. Ôi, hoành tráng lắm. Nhưng đến khi mà mình chuyển tiền xong một cái là never see you again, coi như là block luôn, không biết thông tin gì nữa ở đâu luôn. Và vì thế em nghĩ là đây cũng là một cái trạng thái mà mua sắm online nó có rất nhiều những cái rủi ro ở trên cái môi trường mạng thế. Thế thì em xin mời anh Hiếu và các bạn sinh viên chúng ta sẽ cùng nhau coi một cái đoạn clip ngắn để xem là cái hiện tượng này nó như thế nào ha. Lúc mà Sài Gòn mà ra chỉ thị 16 cộng á, là mình không có tự ý đi chợ được, thì lúc đó là mình mới tìm đến những cái group bán hàng online. Thì mình đăng một cái bài post là mình cần mua rán sữa và sữa chua cho bé, thì ngay lập tức luôn là có người là nhảy vào chào hàng mình. Thì mình chat với chị đó là mình hỏi những cái mặt hàng nào chị đó đều có hết. Chị đó là còn chụp hình qua cho mình nữa, là cảm thấy là mình rất là tin tưởng luôn á. Rồi sau đó là mình chốt bill ngay lập tức luôn. Sau đó là chị đó là nói là vì cái mùa dịch này á, di chuyển khó khăn cho nên là chị ấy còn phải đặt cọc trước 50%, sợ mình bom hàng. Ok, mình đặt cọc thôi, mình đặt cọc ngay lập tức. Và chị đó hẹn là 9 giờ sáng mai á, là sẽ giao hàng cho mình. Thì 9 giờ ngày hôm sau á, là mình mới chờ điện thoại nhưng mà không thấy ai giao hàng hết. Thì mình mới vào cái Facebook này mình muốn nhắc chị ấy thôi, mà ai ngờ đâu là chị đó đã lắc mình rồi. Lúc đó là mình biết mà mình đã bị lừa rồi, mình muốn phốt chị đó, mình muốn vào cái trang đó cảnh cáo cho người khác, thì mình mới biết được là ngoài mình ra thì chị đó còn lừa rất là nhiều người khác nữa. Thì cảm thấy là giống như là cái việc mà mua hàng online đó là mất đi cái sự tin tưởng của mình rồi. Thì qua cái điều này mình muốn là mọi người là nếu mà thực sự có nhu cầu mua hàng thì cần tìm đến những nơi mà uy tín, chất lượng. Thời gian trước đây lúc mà mình mới tập gym thì mình có tham gia một cái phòng tập mà khá là nổi tiếng. Và trong group member, thành viên của các cái của phòng tập đó thì mình đã bị lừa. Có một bạn PT đăng lên chia sẻ tài liệu học, tài liệu tập gym là ebook thôi.
và nếu mà ai cần thì là chuyển khoản cho bạn ấy 50.000. Và sau khi mình chuyển khoản cho bạn ấy thì mình đã mất luôn cái số tiền đó và không có liên lạc được với bạn đó nữa. Thì lúc đó mình cũng suy nghĩ, nhưng mà mình nghĩ rằng là 50.000 thì nó cũng không đáng là gì nhiều, và việc chia sẻ một cái tài liệu ebook online ấy, nó cũng rất là đơn giản thôi, chắc người ta cũng không lừa đâu. Nhưng hóa ra là cái chuyện gì cũng người ta cũng có thể lừa trên mạng của các bạn. Nói về việc mà bị lừa khi mà mua hàng online á, thì mình cũng đã từng gặp rồi, và khi mà thực hiện một cái giao dịch, mình nhớ được đó thì ở trên một cái ví điện tử nó có một chương trình là quay số trúng thưởng và yêu cầu mình là phải thu thập đầy đủ tất cả những con thần thú để tham gia. Mình đã thu thập cũng gần hết rồi, nhưng vẫn còn thiếu một con. Mình mới lên cái fanpage của cái ví điện tử đó để xem, thì phát hiện ra rằng là có một số bạn comment rao bán với giá là từ 70k đến 200k. Thì mình mới liên hệ với một tài khoản rao bán con thần thú đó với giá 70k. Thì sau khi mình chuyển tiền cho cái bạn đó thì bạn đó block mình hết trên mọi phương diện, thì dĩ nhiên là mình sẽ không nhận được con thần thú. Qua đây thì mình cũng rút ra được một bài học, đó là sẽ hạn chế giao dịch với lại những cái bạn trên mạng. Có lẽ là vừa qua clip vừa rồi thì anh Hiếu và tất cả các bạn khán giả của You and More có thấy rằng là thực sự rằng bây giờ cái câu chuyện lừa đảo qua các cái shop online trên Facebook thì là câu chuyện có thể nói tương đối phổ biến ở trong cái thời kỳ bùng nổ cái việc là mua sắm online như bây giờ. Ngoài ra thì em có được biết là chúng ta có rất nhiều các cái phi vụ liên quan đến người gọi là ăn xin online thời 4.0. Có nghĩa là những cái người này người ta lên trên mạng, người ta kể khổ tôi gặp cái này, tôi gặp cái kia, rồi thậm chí là cún cưng nhà tôi cần một cái sự hỗ trợ này kia, rồi đưa số tài khoản ngân hàng lên. Mà trên thực tế thì họ không hề như vậy, họ không hề gặp những cái hoàn cảnh khó khăn như vậy, họ đang trục lợi, tận dụng, lợi dụng những cái lòng tin, những cái lòng tốt của các mạnh thường quân để trục lợi lấy tiền. Thế thì theo anh Hiếu là anh Hiếu có cái công thức nào để giúp cho các bạn trẻ, các bạn Gen Z của chúng ta có thể là cảnh giác và gọi là không gặp phải những cái trường hợp như này không anh Hiếu? Những cái trường hợp như thế này á thì mọi người khi mà, tại vì những cái bọn lừa đảo á, họ đánh về cái tâm lý là cái lòng thương người nè, rồi cái sự dễ dãi và cái lòng tham, đa phần là như vậy. Thì nó lợi dụng cái thời điểm Covid này nè, ai cũng có những cái hoàn cảnh khó khăn, thì thành ra là họ bắt đầu là họ suy ra những cái kịch bản, nó làm hàng trăm cái kịch bản khác nhau nhưng mà cùng một cái số tài khoản thôi. Thì khi mà mình thấy như vậy á thì mình nhận biết cái này là chắc chắn là lừa đảo rồi, tại vì một cái số tài khoản mà tới hàng trăm những cái câu chuyện hoàn toàn khác nhau đó. Rồi họ hoàn toàn dùng những cái tài khoản ảo hoặc là những cái tài khoản đã bị hack trước đó để mà đi lừa đảo. Cái đó là những cái lý do mà tại sao những cái bọn lừa đảo đó mà khi nó thải những cái đường link mà độc hại đó để mà lấy tài khoản Facebook á, thì sau khi mà những cái tài khoản Facebook này bị hack, bị mất đi á, là nó dùng những cái tài khoản đó đi lừa tiếp đó. Cho nên là mọi người phải cẩn trọng và để ý tới những cái kịch bản nè. Thứ hai là phải thường xuyên cập nhật thông tin tin tức ở trên mạng xã hội và ở trên báo chính thống, họ đều có thông báo hết á, chẳng qua là mình có chịu đựng hay không thôi. Thứ ba nữa là cẩn trọng những cái đường link gì mà có những cái dấu hiệu lạ. Như là ở trên YouTube đó, mình cũng có làm một cái đoạn video rất là dài. Nếu mà để nói hết những cái buổi hôm nay thì sẽ không giờ nào đủ được để mà cho mọi người nhận biết hết được là những cái đường link nó như thế nào. Cho nên là ở trên YouTube của mình nó cũng có một cái đoạn video rất là dài như vậy. Anh Hiếu ơi, mình vừa nhắc đến đường link, nhắc đến tài khoản ngân hàng. Bây giờ em có thể hỏi anh một cái câu chuyện rất hot thế này, là không chỉ mình em mà có rất nhiều các bạn sinh viên và đồng nghiệp của em có nhận được cái tin nhắn của các ngân hàng, đúng cái tên ngân hàng đấy luôn, và nó hòa vào trong đúng cái tin nhắn mà cái ngân hàng gửi cho mình hàng ngày luôn. Và nó yêu cầu là click vào cái đường link này để nhận giải thưởng do là tài khoản của bạn đang bị khóa khẩn cấp cái gì đấy. Thế em đặt ra câu hỏi là mình nhìn qua thì mình biết đây là cái đường link giả mạo rồi, nhưng mà tại sao họ lại có thể gửi một cái đường link với đúng một cái tên ngân hàng như thế về cái điện thoại của mình anh nhỉ? Nó có những cái thiết bị đó, những cái thiết bị này nó có khả năng nó can thiệp được cái BTS á, là cái cột sống đó, để mà nó sẽ vẽ một cái tin nhắn từ cái nó gọi tới số điện thoại. Thì khi mà ngoài ra thì nó cũng có những cái dịch vụ ở trên dark web, nó có khả năng gửi những cái tin nhắn như vậy, nó gọi là SMS brand name á, tin nhắn thương hiệu.
thì khi mà gửi những tin nhắn này á là nó có chứa kèm những cái đường link mà thường ngân hàng nó sẽ không bao giờ gửi bất cứ một đường link Chắc nào. anh thấy rồi. Mọi người phải nên nhớ cái điều đó là thứ nhất. Thứ hai nữa là để ý những cái đường dẫn nó có những cái dấu hiệu, nó ví dụ như Sacombank mà nó thêm cái chữ S, hay là nó thêm một cái dấu gạch ngang rồi VN hay là chấm gì đó, chấm XYZ, hay là những cái tên miền, những cái đuôi tên miền á, nó không có chính thống đó, thì mọi người phải kiểm tra lại. Hoặc là khi mà nhận được những cái tin nhắn đó nên gọi cho ngân hàng ngay lập tức, là hỏi ngân hàng cái này cái tin nhắn với nội dung này có phải là tin nhắn từ ngân hàng không. Cái đó là cái cách tốt nhất và hiệu quả nhất. Vâng, chắc chắn là cảm ơn anh Đúng Hiếu rồi. rất nhiều. Qua rất nhiều những cái chia sẻ như thế này thì em đoán là chắc là anh Hiếu cũng là một cái chuyên gia về an toàn mạng, an ninh mạng như này, thì chắc là những cái kỹ năng mua sắm hàng online của anh mua sắm hàng online nhiều hay là anh cũng sẽ rất là thành thạo và không bao giờ bị lừa đúng không anh? Nói thật cho mọi người hiểu chứ là mình làm chống lừa đảo biết, mình không có dám mua cái gì trên mạng thiệt. Tại Không vì có gì luôn đấy anh. tâm lý mà, tâm lý là sợ bị lừa, mua cái gì trên mạng cũng sợ bị lừa, cho nên là cứ đi ra ngoài tiệm mà mua. Ví dụ như muốn mua cái gì đi ra ngoài mà mua đó, nhanh gọn nhất. Cho nên không dám mua bất cứ gì hết. Cho nên là khi muốn mua cái gì là mình cứ ra ngoài đó. Còn không á là cần thiết lắm ấy, thì nhờ có hai người chị ở nhà thì họ rất là rành về mua hàng online, họ biết chỗ nào uy tín hay là họ mua như thế nào đó, Nhiều lần rồi. thì nhờ họ. Thì mình nghĩ là cái kinh nghiệm này cũng có thể áp dụng được cho những cái bạn trẻ, để mà tránh những cái tình trạng như là bị lừa khi mà chuyển tiền xong. Nó có những cái tình trạng rất là thiệt, mình nghĩ nhiều khi nó cũng hơi ác đó. Tại vì những cái kẻ lừa đảo á, nó bất chấp mà. Đặc biệt là trong cái thời điểm Covid này nè, họ tạo ra những cái fanpage về những cái trang web giả mạo, đi chợ online hay là đi chợ hộ đó. Thì khi mà gửi tiền cho họ xong á là họ khóa nick luôn. Đó, thậm chí là trên những cái fanpage Nhìn mua bề ngoài bán có vẻ rất là uy tín đúng không? nó ăn cắp hình ở đâu đó, ra vào rất Đúng là rồi. hoành tráng. nó ăn cắp hình ở đâu đó, nhìn rất là đẹp đẽ, hàng rất là tươi, rau rất là tươi, thịt cá cũng vậy. Khi mà mua xong khóa nick luôn. Đó, Không hoặc bao là giờ biết ở đâu được. bởi vì là lên những cái fanpage như vậy nè, mà người để ý những cái phần bình luận nè, nó có những cái bình luận người ta chửi, hoặc là những cái bình luận, hoặc là những cái biểu tượng cảm xúc mà phẫn nộ đó, có thể mình sẽ thấy trong đó, là mình có thể nhận biết được. Nhưng mà tốt nhất á, là không nên mua đi chợ online, tại vì phải cẩn trọng, phải rất là cẩn trọng. Tại vì thậm chí mình cũng không biết là cái nào thật cái nào giả. Bây giờ nó rất là Bây giờ là rất khó khăn đúng khó không? khăn, đúng rồi. Em nghĩ là thật ra thì em là một người cũng là học và giảng dạy về ngành kinh doanh. Ngày hôm nay có lẽ là ngồi trước một cái anh chàng gọi là biết rất nhiều về chuyên gia về lĩnh vực công nghệ thông tin, thì em nghĩ rằng đây là một lĩnh vực rất là hay và được rất nhiều các bạn trẻ Gen Z quan tâm đến. Thì thực ra thì kể cả trường UF bọn em thì chắc anh Hiếu cũng đã nghe nói là bọn em cũng có đào tạo ngành công nghệ thông tin và nhận được rất nhiều cái sự quan tâm từ các cái bạn sinh viên về cả là ngôi trường, về cả chính sách học bổng, đặc biệt vì cái ngành nó rất là hot. Thế ngày hôm nay không biết là với các bạn khán giả ngày nay, những bạn rất là yêu thích ngành công nghệ thông tin, đang học và thậm chí là muốn học ở trong tương lai, thì anh Hiếu có thể chia sẻ một vài cái tầm nhìn về trong triển vọng nghề nghiệp trong tương lai sẽ làm sao, mình cần rèn luyện những cái tố chất, những kỹ năng như thế nào để mình có thể gọi là thành công được trong cái nghề về công nghệ thông tin trong thời buổi này anh nhỉ? Như cái ngành công nghệ thông tin đó, nó rất là rộng, mà khi mà cái ngành này á, nó đòi hỏi cái sự đam mê, một cái điều phải nói là đam mê nghiên cứu. Mình phải thích mình. Đúng rồi, được, mình phải đam mê nghiên cứu. Mình học ở trường là một chuyện, học ở trường là những cái kinh nghiệm từ thầy cô và các bạn, sách vở. Nhưng mà để mà có thể giỏi thực sự á, thì phải nghiên cứu ở trên mạng, nghiên cứu, đọc những cái tài liệu. Và cái thứ hai nữa là cái ngôn ngữ tiếng Anh. Chắc chắn rồi. Cái đó là cái mấu chốt để mà các bạn có thể nắm được và những cái kiến thức mới ở trên mạng. Tại vì những cái có những cái diễn đàn hay là những cái trang web ở trên mạng, đặc biệt là ở nước ngoài, ở Mỹ này nọ, họ chia sẻ những kiến thức rất là mới, thì mình phải cập nhật những cái điều đó. Những cái điều đó họ không có dạy ở trường. Chắc chắn rồi. Đó, em nghe nói là có phải là những cái kiến thức mà liên quan đến ngành công nghệ thông tin nó thay đổi từng ngày từng giờ. Đúng rồi, chính xác. Những cái hoạt động như về thậm chí như cái ngành an ninh mạng thôi ha, một trong những cái mạng nhỏ của ngành công nghệ thông tin thì nó đã rất rộng rồi. Trong cái ngành an ninh mạng nó còn những cái mạng nhỏ khác nữa. Và thành ra là mọi người, khi mà những các bạn trẻ
muốn tìm hiểu á, thì phải hiểu được là mình thích cái gì, thứ nhất. Thứ hai nữa là mình phải biết được cái định hướng ngay từ bây giờ luôn, tại vì cái ngành này nó quá là rộng, mà để mà học được á, thì phải luôn trau dồi cái kiến thức và chia sẻ với lại những cái người xung quanh. Đặc biệt là ví dụ như khi có thắc mắc gì á, thì nên lên những cái diễn đàn công nghệ ở Việt Nam hay là những cái diễn đàn công nghệ nước ngoài để mà hỏi họ. Cách mà học nhanh nhất là hỏi, học cách đặt câu hỏi đó. Và các cái đồng nghiệp của mình Đúng ở rồi. đấy thì cũng rất là happy để chia sẻ cái kiến thức đấy với Đúng mình, rồi, không anh? cứ đặt câu hỏi, không có gì ngại hết á, tại vì ban đầu mình cũng đâu biết gì đâu, mình cũng đặt câu hỏi. Các bạn khán giả ơi, vừa rồi thì Thiện Minh và anh Hiếu cũng đã thảo luận rất nhiều những cái vấn đề liên quan đến nạn lừa đảo ở trên không gian mạng của chúng ta. Bây giờ thì có lẽ là Minh còn muốn đề cập đến một cái chủ đề khác nó hot không kém trong khoảng thời gian giãn cách vừa rồi. Không biết là các bạn thế nào, nhưng mà Minh có nhận được rất nhiều các cuộc gọi: anh ơi anh có vay tiền không? Anh ơi anh cứ gọi vào số này là có tiền. Anh ơi em cho anh vay 70 triệu lãi suất 0%. Mình cũng ngồi mình nghĩ mà trời ơi, nếu mà ai cho mình vay tiền mà lãi suất 0% như thế thì cũng là tuyệt vời quá, chắc là giàu to rồi. Nhưng mà câu chuyện chắc là không đơn giản như vậy. Cái câu chuyện về là tín dụng đen này, vay tiền qua app rồi đầu tư đa cấp, nó cứ nham mảng trên cái cộng đồng mạng thời gian gần đây. Và tâm sự với anh Hiếu một việc là em có một cậu bạn rất là thân tên là Quang Anh, và cậu ấy thì học cùng với em ở bên Phần Lan ngày xưa, bây giờ về Việt Nam, về Sài Gòn làm việc. Nói chung là gia đình khá giả, cũng không cần phải vay tiền ai cả đâu. Nhưng mà câu chuyện đặt ra là tự dưng có một ngày có một loạt các đối tượng gọi điện đến đe dọa là hey, anh vay 3 triệu rồi chửi bới rồi này kia, rất là khủng khiếp, đe dọa này kia. Và cậu này cậu giật bắn mình là ủa, tôi đâu có vay tiền đâu, nhiều thì nhiều chứ 3 triệu đâu có thiếu đâu, vay làm gì. Thế thì người ta đọc đúng địa chỉ nhà, đọc đúng chứng minh nhân dân của mình, rồi lại giật bắn mình là quái quỷ là ở đâu ra mà tại sao mà lại biết được cái thông tin này của tôi. Vì thế nên là em nghĩ là cái câu chuyện bảo vệ danh tính của mình liên quan đến thông tin về là chứng minh nhân dân, ngày sinh rồi địa chỉ nhà, các thứ là vô cùng quan trọng, đúng không anh? Đúng Và rồi. theo anh thì nếu mà cái thông tin này nó lộ ra trên mạng thì nó có những cái rủi ro gì dành cho mình anh nhỉ? Nó có rất là nhiều những cái rủi ro, như là những cái kẻ xấu á, họ có thể bán những cái dữ liệu này, hoặc là họ có thể dùng những cái dữ liệu này, những dữ liệu danh tính cá nhân á, của bạn để mà đi vay tiền, như là trường hợp xảy ra với lại bạn của Vinh đi ha. Thì những cái trường hợp như vậy nó cũng xảy ra rất là nhiều đối với những người khác. Thì tại vì mình nhận được rất là nhiều những cái report từ tới cái cộng đồng của mình, thì họ cũng bị những cái trường hợp ví như là bị quấy rầy nè, bôi nhọ danh dự nè. Nó có thể đăng tải những cái hình ảnh lên fanpage hay lên trang web, nó bảo mình là nợ tiền đó hay sao đó, sau đó rồi nó còn tống tiền nữa. Nếu mà không trả tiền cho nó sẽ làm những cái bất cứ những cái cách nào đó để nó làm ảnh hưởng tới cuộc sống của mình và những cái người thân xung quanh mình. Em đó. nghe nói là mấy cái app đấy khi mà mình bấm đồng ý điều khoản để sử dụng mấy cái app đấy thì hình như là nó truy cập vào rất nhiều những cái dữ liệu trong điện thoại của mình, đúng không? Nó sẽ lấy cái danh bạ, dữ liệu danh bạ, rồi nó sẽ gọi hết toàn bộ những cái người trong danh bạ của mình. Nó biết hết tên nè, nó biết số điện thoại của cái người đó. Cho nên là mọi người phải cẩn trọng khi mà để lộ những cái thông tin danh tính cá nhân, như là tên nè, và địa chỉ nè, số điện thoại, ngày tháng năm sinh, và những cái thông tin như địa chỉ. Thì tại vì những cái thông tin đó, những cái tụi lừa đảo á, nó có thể làm được rất là nhiều chuyện. Chắc chắn rồi. Không những là buôn bán nè, mà có thể là họ có thể làm giả luôn những cái chứng minh nhân dân hay là căn cước công dân giả bằng Photoshop. Sau đó thì nó có thể dùng những cái thông tin đó để mà tạo ra những cái chứng minh nhân dân giả hay là căn cước công dân giả để mà đi vay tiền nè, hoặc là tạo ra tài khoản ngân hàng online. Tại vì bây giờ tài khoản ngân hàng có thể tạo ra online rất là dễ dàng. Ngồi tại nhà tạo ra. Đúng rồi, tên bất cứ ai. Mình có, thậm chí như mình cũng bị là một nạn nhân. Nó dùng thông tin danh tính của mình để mà tạo ra một tài khoản Momo mà tên Ngô Minh Hiếu luôn. Nhưng mà khi truy xuất ra
là giới tính nữ. Địa chỉ thì không phải của mình nhưng mà tên thì lại đúng đó. Anh Hiếu ơi, thế bây giờ em biết là bây giờ mình cần phải bảo vệ những cái thông tin về danh tính của mình rồi, nhưng bây giờ câu chuyện đặt ra là cái đợt tiêm vaccine vừa rồi ấy, là bạn của em, trời ơi, các cậu các cô cứ được đi tiêm vaccine về cái là phấn khởi, khoe cả làng cả nước, đăng ngay cái tờ chứng nhận tiêm vaccine lên trên Facebook của mình, trên đấy có đầy đủ thông tin ngày tháng năm sinh, căn cước công dân, địa chỉ thường trú đủ hết. Và bây giờ nó lộ mất rồi anh ạ. Cái câu chuyện đặt ra là nếu bây giờ mình đã chót bị lộ rồi và thậm chí là mình đã chót bị mạo danh rồi thì mình làm thế nào hả anh? Cái cách duy nhất á, là phải luôn kiểm tra những cái ví dụ như khi mà bị lộ á, thì thường á là mình phải cẩn trọng hơn rất là nhiều hơn những cái người bình thường khác. Thứ nhất á là khi có thể là bạn sẽ nhận được những cái tin nhắn đâu đó, ví dụ như từ ngân hàng nói là bạn tài khoản của bạn bị sao đó, phải click vào đường link sau đây. Okay. Lúc này nó biết là có số chứng minh nhân dân luôn, nó nói tài khoản với số chứng minh nhân dân này là đang bị khó, vui lòng click vào đây. Đó. Thì thứ hai nữa là những cái trường hợp ví dụ như là nó có thể là nó rải những cái đường link mã độc vào email hay là vô cái Facebook của bạn, cho nên là bạn phải cẩn trọng. Tại vì khi mà bị như vậy thì chỉ còn cái cách duy nhất á là mình phải luôn cảnh giác thôi, chứ còn không có cách nào mà lấy lại được. Không bao giờ lấy lại được. Em cũng nghĩ thế. Cái câu chuyện là có rất nhiều các cái mạng xã hội cũng như là kể cả địa chỉ email bây giờ em thấy là họ cũng có cái phương án chủ động để giúp cho mình làm sao để cảnh giác được trước cái lừa đảo ở bên ngoài. Em nói ví dụ chẳng hạn như là các cái tài khoản ngân hàng này, rồi địa chỉ email cá nhân, email công việc, thì em thấy là cứ 3 tháng, 6 tháng họ yêu cầu đổi mật khẩu một lần. Mà em thì có 5-7 cái tài khoản ngân hàng, rồi nick Facebook, Instagram, rồi TikTok, rồi các loại địa chỉ email này kia, rồi thì thực sự là cái câu chuyện là mỗi một lần đổi mật khẩu nó vừa số, vừa in hoa, vừa ký tự đặc biệt, rồi đau hết cả đầu. Thì không biết là anh Hiếu có cái cách nào để giúp em và các bạn Gen Z được không? Chứ không ai nhớ đâu anh ạ. Đúng không? Nó có hai cách để mà đặt mật khẩu. Thứ nhất á là mình có thể vào một cái trang web nó gọi là passwordgenerator.net á, mình lên đó nó có thể tạo ra những cái mật khẩu có cái độ khó tùy theo cái ý mình muốn, nhưng mà mình khuyến cáo là phải từ 8 hoặc là 10 ký tự trở lên. Thì có bao gồm chữ hoa, chữ thường và những ký tự đặc biệt. Thì trên trang web này nó sẽ tạo ra những cái mật khẩu ngẫu nhiên và kèm theo là một cái mật khẩu gợi nhớ, một cái gợi nhớ. Thì mình chỉ cần sao lưu cái gợi nhớ này á trong cái phần ghi nhớ, cái phần note đó, ở trong cái điện thoại hoặc là trên cái email của mình cũng được, để tránh cái trường hợp là sau này mình quên cái mật khẩu hay sao đó thì mình có thể gợi nhớ lại. Cái thứ hai á, là mình có thể sử dụng những cái phần mềm nó gọi là trình quản lý mật khẩu đó. Ví dụ như là LastPass này hay là Dashlane đó, thì họ có thể tạo ra những cái mật khẩu rất là khó mà mình không cần phải nhớ. Đó là mình có thể tạo ra rất là nhiều những cái mật khẩu khác nhau cho những cái tài khoản như tài khoản mạng xã hội Facebook nè, tài khoản Gmail hay là những cái tài khoản khác. Thì khi mình tạo xong thì mình chỉ cần lưu nó trong cái phần mềm của họ. Thì khi mà mình chỉ cần nhớ một cái mật khẩu duy nhất thôi, cái đó là cái mật khẩu master password, để mà vào trong cái trình quản lý mật khẩu đó là mình chỉ cần nhớ như vậy thôi. Thực sự là các bạn ơi, hôm nay có một quãng thời gian tiếp xúc rất là ngắn thôi mà thực sự là em được anh Hiếu cập nhật cho rất nhiều những cái thông tin hay ho, thú vị, mà thực sự là đúng là đây là nghề của anh rất là update tất cả các thông tin này. Anh ơi, em chỉ sợ là bây giờ sau khi mà nghe anh gọi là nói chuyện một lúc thì em sợ là em trở tay không kịp với những cái đối tượng lừa đảo vì họ thay đổi quá nhiều. Thì theo anh Hiếu là mình có một cái kênh thông tin nào đó để mình có thể cập nhật một cách liên tục để đảm bảo rằng nếu các đối tượng lừa đảo ra mắt những cái chiêu trò thủ thuật gì thì tôi cũng đã nắm chắc ở trong tay cái kiến thức đấy để tôi không bị lừa không anh? Đúng rồi, nó có rất là nhiều những cái kênh, như là cái kênh của cái fanpage á, lên fanpage của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng quốc gia NCC á, là cũng có trên Facebook. Các bạn có thể kiếm trên đó là cập nhật cứ hàng tuần là sẽ ra những cái bảng danh sách những trang nào lừa đảo và những cái thủ thuật gì để mọi người có thể tránh. Thứ hai là có thể lên cái fanpage của chống lừa đảo.vn, rồi lên cái nhóm của mình là 71 đó, trên đó có thể trao đổi hoặc là thảo luận hoặc là chia sẻ những cái vấn đề như là lừa đảo và những cái vấn đề liên quan tới an toàn thông tin.
Thứ tư là nó có những cái thường thường thì mình cũng hay update những cái thông tin mà cần thiết ở trên cái profile trên Facebook của mình á, để cho mọi người có thể cập nhật được những cái kiến thức căn bản nhất. Thì mình nghĩ rằng là trong một cái phần chia sẻ rất ngắn ngày hôm nay thôi mà anh Hiếu và Minh cũng đã đề cập đến rất nhiều những cái vấn đề mà các bạn Gen Z liên quan tâm đến cái việc là an toàn mạng. Chúng ta đã nói về nào là mạng xã hội này, về mua bán hàng, shopping online ở trên các cái cộng đồng Facebook, rồi đường link mã độc, rồi tài khoản ngân hàng và cả mật khẩu và các cái bàn bạc thêm về cả các cái triển vọng nghề nghiệp trong ngành công nghệ thông tin. Thực sự là rất là cảm ơn anh Hiếu đã đến với buổi chia sẻ ngày hôm nay. Các bạn ơi, talk show US More được phát sóng chính thức trên kênh fanpage US Trường Đại học Kinh tế Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh và kênh YouTube Trường Đại học Kinh tế Tài chính. Hy vọng rằng các bạn đã có rất nhiều những giây phút thư giãn, thoải mái và học được rất nhiều những kiến thức hay ho, thú vị sau chương trình ngày hôm nay. Thay mặt cho ekip thực hiện chương trình, chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến các bạn đã luôn luôn theo dõi, quan tâm và ủng hộ chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các chương trình số tiếp theo của US More. Xin chào mọi người.